Đấy là một món ăn mà người ta bảo rằng nếu bạn chưa thử qua thì coi như bạn chưa thực sự hiểu hết về ẩm thực Pháp. Tại sao người Pháp lại mê mẩn món này như vậy? Làm sao mà một món ăn nghe có vẻ đáng sợ, thịt bò sống 100% lại trở thành biểu tượng của sự sang trọng và tinh tế? Món này được gọi là tartare, món ăn khiến cả thế giới phải trầm trồ vì sự táo bạo của người Pháp. Món này được làm từ thịt bò sống 100%, thường là phần thăn bò chất lượng cao, được thái mỏng hoặc băm nhuyễn, trộn cùng những loại gia vị như là hành tây, nụ bạch hoa, mùi tây, đôi khi còn thêm một chút rượu vang đỏ hoặc nước cốt chanh. Điểm nhấn của món ăn là lòng đỏ trứng sống làm tăng độ béo ngậy và tạo ra một sự kết hợp hương vị bùng nổ. Nghe thì có vẻ nguy hiểm nhưng với người Pháp, đây không chỉ là một món ăn mà là một tác phẩm nghệ thuật, là minh chứng cho sự tinh tế trong ẩm thực của họ. Tại sao người Pháp lại ăn thịt bò sống? Điều gì khiến món này không chỉ tồn tại mà còn trở thành một biểu tượng ẩm thực? Câu chuyện thịt bò sống thì bắt đầu từ rất xa xưa và nó liên quan đến những chiến binh du mục dũng mãnh. Món này có thể bắt nguồn từ những bộ tộc du mục ở Trung Á, đặc biệt là người Tata, những kỵ sĩ thiện chiến sống trên lưng ngựa. Tương truyền để tiết kiệm thời gian trong những chuyến hành quân dài ngày, họ thường đặt những miếng thịt bò sống dưới yên ngựa. Nhiệt độ và áp lực từ yên ngựa sẽ làm thịt mềm ra, giúp họ có thể ăn ngay mà không cần nấu nướng. Nghe có vẻ hơi kinh dị, nhưng đó là cách người xưa sáng tạo để duy trì năng lượng trong những chuyến đi dài. Tuy nhiên đừng vội nghĩ rằng món tartare hiện đại của Pháp giống hệt như món thịt bò sống của người du mục. Thực tế câu chuyện về người Tartare có thể chỉ là một truyền thuyết, nhưng nó đã đặt nền móng cho cái tên tartare. Khi món ăn này du nhập vào châu Âu, đặc biệt là Pháp, nó đã được nâng tầm thành một món ăn tinh tế phù hợp với gu ẩm thực của giới thượng lưu. Vào đầu thế kỷ 20, tartare bắt đầu trở nên phổ biến ở Pháp nhờ các đầu bếp tới từ Nga và Đông Âu. Những đầu bếp này mang theo công thức chế biến thịt sống, nhưng thay vì giữ nguyên theo kiểu ăn thô sơ, họ đã biến tấu món ăn theo phong cách Pháp, tỉ mỉ, tinh tế và sáng tạo. Thịt bò được chọn phải là loại thăn cao cấp, tươi ngon, không có chút gân hay là mỡ. Các loại gia vị được thêm vào để tạo ra sự cân bằng hoàn hảo giữa vị béo của thịt, vị thơm của thảo mộc và vị chua nhẹ từ rượu hoặc nước cốt chanh. Từ đó, tartare không chỉ là món ăn của những chiến binh mà trở thành món ăn được yêu thích trong các nhà hàng cao cấp ở Paris và khắp nước Pháp. Hành trình từ yên ngựa đến bàn tiệc thượng lưu chính là minh chứng cho khả năng biến hóa kỳ diệu của người Pháp trong việc biến những nguyên liệu đơn giản thành một kiệt tác ẩm thực. Để hiểu tại sao người Pháp lại yêu thích món ăn thịt bò sống 100% này, chúng ta cần nhìn vào văn hóa ẩm thực của họ. Người Pháp không chỉ ăn để no mà còn ăn để thưởng thức, để trải nghiệm và để tôn vinh những nguyên liệu của mình. Với họ, ẩm thực là một nghệ thuật và tartare là một kiệt tác. Một trong những lý do lớn nhất khiến tartare được yêu thích ở Pháp chính vì nó tôn vinh sự tươi ngon của nguyên liệu. Để làm món này, thịt bò phải đạt chất lượng rất cao. Người Pháp rất khắt khe trong việc chọn nguyên liệu, đặc biệt với món ăn không qua nấu nướng. Hơn nữa, việc sử dụng lòng đỏ trứng sống và các loại gia vị như là mùi tây, hẹ hay là nụ bạch hoa cũng là một cách để làm nổi bật sự tinh khiết của nguyên liệu. Với người Pháp, một món ăn ngon không cần phải phức tạp mà quan trọng là phải giữ được bản chất của từng thành phần. Họ cũng nổi tiếng với tinh thần táo bạo trong ẩm thực, từ việc ăn ốc sên, gan ngỗng béo đến phô mai nặng mùi. Họ không ngại thử nghiệm những món ăn mà nhiều người có thể coi là kỳ lạ. Tartare cũng là một minh chứng rõ ràng cho sự táo bạo này. Trong khi nhiều nền văn hóa khác coi thịt sống là điều cấm kỵ, người Pháp lại biến nó trở thành một món ăn sang trọng, được phục vụ trong những nhà hàng Michelin danh giá. Ở Pháp, món này thường xuất hiện trong thực đơn của những nhà hàng cao cấp, nơi thực khách sẵn sàng trả giá rất cao để thưởng thức một đĩa tartare được chuẩn bị ngay tại bàn. Việc chế biến món ăn này thường là trước mặt thực khách, từ việc băm thịt, trộn nhân gia vị đến trình bày. Đó là một màn trình diễn nghệ thuật thể hiện sự khéo léo và chuyên nghiệp của đầu bếp. Hơn nữa, tartare còn gắn liền với hình ảnh của giới thượng lưu Pháp. Trong những năm đầu thế kỷ 20, món ăn này được yêu thích bởi tầng lớp quý tộc và những người sành ăn. Ngày nay, nó vẫn giữ được vị thế của mình, xuất hiện trong những nhà hàng sang trọng không chỉ ở Pháp mà còn trên toàn thế giới. Chỉ cần nhìn cách món ăn được trình bày với hình trụ thịt đỏ tươi, lòng trứng vàng óng và những sợi rau xanh mướt, bạn sẽ hiểu vì sao người Pháp coi đây là một món ăn tinh tế bậc nhất. Đây không chỉ là một món ăn mà còn là một quá trình tỉ mỉ, đòi hỏi sự chăm chút và kỹ năng của đầu bếp. Nếu bạn nghĩ rằng chỉ cần lấy thịt bò sống trộn với vài thứ gia vị là xong thì bạn đã nhầm. Bước đầu tiên quan trọng nhất đó là chọn thịt như đã nói. Ở Pháp, các đầu bếp thường chọn thịt từ những trang trại uy tín, nơi bò được nuôi bằng cỏ tự nhiên để đảm bảo hương vị thơm nhất. Thịt sau đó sẽ được làm sạch kỹ lưỡng, loại bỏ hết mỡ và gân, rồi nó được bảo quản ở nhiệt độ lạnh để giữ độ tươi, nhưng không được đông đá vì điều đó có thể làm mất đi kết cấu mịn màng của thịt. Sau khi chọn được miếng thịt rồi thì đầu bếp sẽ bắt đầu công đoạn thái thịt. Có hai cách phổ biến để chuẩn bị thịt cho tartare, đó là thái mỏng hoặc băm nhuyễn. Với cách thái mỏng, thịt được cắt thành dải dài, mỏng, sau đó tiếp tục thái nhỏ hơn
thành các miếng vuông nhỏ xíu. Công đoạn này đòi hỏi dao sắc và tay nghề cao để đảm bảo các miếng thịt đồng đều, không bị nát. Với cách băm nhuyễn, một số đầu bếp chọn băm thịt bằng tay hoặc dùng máy để tạo ra kết cấu mịn hơn. Tuy nhiên, dù băm nhuyễn hay thái mỏng, thịt vẫn phải giữ được độ tươi và không bị chín ở trong quá trình chế biến. Sau khi thái xong, thịt được đánh nhẹ để tạo độ kết dính, giúp dễ dàng nặn thành hình khi mà trình bày. Tiếp theo đó là phần ướp gia vị. Đây cũng là một bước quan trọng. Thịt bò sống sẽ được trộn với một loạt nguyên liệu để tạo hương vị đặc trưng của món tartar. Lòng đỏ trứng chính là phần đáng chú ý, mang độ béo ngậy và mượt mà. Rượu vang và chanh ở đây, đó chính là bí quyết để cho làm thịt chín một cách nhẹ nhàng, giúp thịt bớt mùi tanh và tăng thêm vị chua thanh. Cuối cùng, một chút ớt bột hoặc tiêu đen được thêm vào để tạo vị cay nồng và kích thích vị giác. Tất cả các nguyên liệu này được trộn đều với thịt bò nhưng không được trộn quá mạnh để tránh làm mất kết cấu tự nhiên của thịt. Một số nhà hàng còn để thực khách tự trộn gia vị tại bàn, tạo ra một trải nghiệm rất thú vị. Cuối cùng, tartar được trình bày một cách tinh tế. Thịt bò được nén thành hình trụ cao khoảng 2 đến 3 cm, đặt ở giữa đĩa. Một lòng đỏ trứng được đặt cẩn thận lên trên như một viên ngọc quý. Xung quanh là những sợi hành tây bào mỏng, hẹ xanh và đôi khi vài cọng mùi tây để trang trí. Món ăn thường được phục vụ kèm bánh mì nướng giòn và một ít salad tươi để cân bằng vị béo. Nhìn đĩa tartar, bạn sẽ thấy nó không chỉ là món ăn mà còn là một tác phẩm nghệ thuật thể hiện sự tỉ mỉ và gu thẩm mỹ của người Pháp. Nếu bạn là người lần đầu thử tartar, bạn có thể cảm thấy e dè. Nếu bạn ở Việt Nam, bạn hãy chọn những nơi chuyên về ẩm thực châu Âu và được đánh giá cao. Còn nếu bạn chưa quen với ý tưởng ăn thịt sống, hãy bắt đầu với một phần nhỏ và tập trung vào hương vị. Bạn sẽ bất ngờ khi thấy thịt bò tươi khi được trộn đúng cách, có vị ngọt tự nhiên, béo ngậy và rất dễ chịu. Không phải ai cũng yêu thích món tartar ngay từ đầu. Có hai luồng ý kiến chính về món ăn này. Một số người cảm thấy e dè với ý tưởng ăn thịt sống và trứng sống, lo lắng về vấn đề vệ sinh hoặc đơn giản là không quen với kết cấu của thịt. Điều này đặc biệt đúng với những nền văn hóa nơi thịt thường được nấu chín kỹ trước khi ăn. Ngược lại, những ai đã từng thử và yêu thích tartar thường bị mê hoặc bởi hương vị độc đáo của họ. Họ cho rằng món ăn này không chỉ ngon mà còn là một trải nghiệm ẩm thực không thể nào quên. Dù bạn thuộc nhóm nào, không thể phủ nhận rằng tartar là một món ăn đầy cá tính, thể hiện tinh thần sáng tạo và táo bạo của người Pháp. Và đây không phải là món thịt sống duy nhất trên thế giới. Nhiều nền văn hóa khác cũng có những món ăn sử dụng thịt sống, nhưng mỗi món lại mang một phong cách và ý nghĩa riêng. Trước tiên hãy nói về một món ở Hàn Quốc có tên là chukhae. Chukhae là thịt bò sống thái mỏng, thường được làm từ thăn bò cao cấp, trộn với dầu mè, nước tương, đường, tỏi, đôi khi là một chút ớt bột Hàn Quốc. Điểm nhấn thường là một lòng đỏ trứng sống, tương tự như món tartar, và nó được ăn kèm với lê Hàn Quốc để tạo độ giòn ngọt. So với tartar, chukhae có hương vị đậm đà hơn nhờ dầu mè và nước tương, và nó mang đậm vị Á Đông hơn. Tiếp theo chúng ta có koi soi của Thái Lan, một món ăn thịt sống phổ biến ở vùng Đông Bắc. Món này thường được làm từ thịt bò hoặc là thịt lợn sống, trộn với tiết, nước mắm, ớt, chanh và những loại rau thơm như là húng quế hay là rau mùi. Điểm đặc biệt của món này là vị cay nồng và vị chua thanh, rất đậm đà và mạnh mẽ, phù hợp với khẩu vị của người Thái. So với tartar, món koi soi của người Thái có phần nặng đô hơn về gia vị, với sự xuất hiện của tiết làm tăng độ hấp dẫn nhưng cũng khiến món ăn kén người thưởng thức hơn. Một món thịt sống khác đáng chú ý là món carpaccio của Ý. Carpaccio thường được làm từ thịt bò hoặc cá sống, thái cực mỏng, gần như là trong suốt, sau đó dưới dầu ô liu, nước cốt chanh và rắc phô mai, tiêu đen. So với tartar, món này có cách chế biến đơn giản hơn, không sử dụng lòng đỏ trứng hay những loại gia vị phức tạp. Hương vị của carpaccio thiên về sự thanh nhẹ, tập trung vào vị ngọt tự nhiên của thịt hoặc cá, trong khi tartar lại đậm đà và phức tạp hơn nhờ sự kết hợp của nhiều loại gia vị. Cuối cùng hãy nhắc đến một món ăn có tên là kifo của Ethiopia. Kifo là món thịt bò sống băm nhuyễn, trộn với bơ nóng chảy và một loại gia vị cay đặc trưng của Ethiopia. Món này thường được ăn kèm với một loại bánh mì dẹt truyền thống. So với tartar, kifo có vị cay nồng và béo hơn nhờ bơ, mang đậm phong cách ẩm thực châu Phi. Tuy vậy, cách chế biến của món này ít chú trọng đến sự tinh tế trong trình bày, mà tập trung vào hương vị mạnh mẽ và sự kết hợp với bánh. Ngày nay, tartar nó không chỉ là một món ăn bình thường, không chỉ là món ăn của Pháp, mà đã trở thành một món ăn quốc tế xuất hiện trong thực đơn của các nhà hàng từ New York đến Tokyo. Mỗi nơi lại có cách chế biến biến tấu riêng, nhưng phiên bản cổ điển của Pháp vẫn là chuẩn mực. Ở một số quốc gia, người ta thậm chí còn sáng tạo các phiên bản như là tartar cá hồi, cá ngừ hoặc thậm chí là rau củ để phù hợp với khẩu vị của từng nơi. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Bạn có dám thử món này hay không? Hãy để lại ý kiến dưới phần bình luận. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.